có thể là câu chuyện cổ tích cuối cùng. Vì những nhân vật trong những câu chuyện thần thoại sẽ biến mất, và những câu chuyện thần thoại chỉ kể về một người duy nhất. Không đâu, ngày nào cũng các bà mẹ ngồi kể cho con mình nghe chuyện ngày xưa, thì ngày đó những nhân vật cổ tích vẫn mãi. Ngày xưa 27. Ngày xưa 27. Cuộc chiến con kẻ. Dạ.